Chàng trai này ngủ mà không mặc quần lót. Không ngờ lại tái sinh về năm 2008. Thành một gã lười biếng ăn chơi đàn đếm hạng 2. Anh ta còn có một đứa con gái đáng yêu. Không biết mẹ là ai. Ai đang đập cửa giữa đêm khuya thế này, không cho người ta nghỉ ngơi à? Lão Triệu, con gái tôi bị sốt cao rồi. Nhanh lên, nhanh lên. Nóng quá, Võ Tòng, anh đi lấy khăn lau khăn cho ướt. Rồi đến cửa hàng tạp hóa của Lao Đao, mua 2 chai nước lạnh về đây. Không biết có phải ơn trên ban cho không? 3 năm trước, Võ Tòng thức dậy. Liên thấy một đứa bé sơ sinh quấn trong tã lót, đặt ở ngoài cửa nhà mình. Trong tã lót ngoài đứa bé còn có một lá thư. Đó là bức thư một người phụ nữ để lại cho Võ Tòng. Trong đó ghi lại tất cả chuyện giữa Võ Tòng và người phụ nữ ấy. Nhiệt độ đã hạ xuống rồi, may mà anh đưa đến sớm. Nếu muộn hơn một chút vượt quá 40 độ, thật sự có thể làm hỏng não. Lúc này lão Chu cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhìn Võ Tòng đang ngẩn người bên cạnh với vẻ mặt có phần ghét bỏ. Lão Chu, lần này cảm ơn anh. Còn tiền ông? Cứ nợ trước đã, qua vài ngày nữa tôi kiếm được tiền sẽ trả anh. Tôi nói anh này, anh có tay có chân. Con gái cũng đã 3 tuổi rồi, đừng suốt ngày rảnh rỗi. Kiếm việc gì mà làm đi, nuôi con cái không khó. Thực sự không được thì giống anh trai anh. Lên thị trấn làm công việc chân tay, cũng kiếm được vài đồng. Tôi biết rồi, tôi kê đơn thuốc cho anh mang về cho con uống. Uống thuốc 2-3 ngày là được. Còn nữa, sau này nếu sốt cao, đừng ngốc nghếch đắp chăn cho con. Phải hạ nhiệt bằng biện pháp vật lý, rời khỏi trạm y tế về đến nhà. Võ Tòng đặt con nhẹ nhàng lên giường, để cô bé nghỉ ngơi cho tốt. Võ Tòng cũng tự mình bước ra ngoài nhà. Ngồi ở sân nhỏ bên ngoài, nhìn bầu trời đầy sao. Nhìn ánh trăng sáng lơ lửng trên cao. Đã năm 2008 vẫn sống thảm hại thế này. Đúng rồi. Hệ thống kia rốt cuộc là sao vậy? Vừa dứt lời, trong đầu Võ Tòng đột nhiên xuất hiện một cửa hàng hệ thống. Trong cửa hàng hệ thống đầy ắp hàng hóa phong phú. Dưới mỗi mặt hàng đều ghi rõ điểm đổi. Vợt, lồng đáy, xẻng cát, cào, lưới đánh cá, cân câu, máy giò cá. Mà nói điểm này lấy từ đâu ra? Mỗi khi chủ nhân thu hoạch cá, hệ thống sẽ tính điểm dựa trên độ hiếm của loài và giá trị cao thấp để đánh giá cho điểm tương ứng. Điểm có thể thông qua cửa hàng hệ thống để mua công cụ hệ thống. Mà sử dụng công cụ hệ thống có thể tăng sản lượng cá rất nhiều. Xem ra sau này vẫn phải sống bằng nghề đánh bắt ven biển thôi. Mà nói đánh bắt ven biển thực sự kiếm được tiền sao? Nhưng có còn hơn không? Trước hết cứ sống qua ngày đã rồi tính. Cuộc sống trước đây thực sự quá tệ hại. Sáng hôm sau, Võ Tòng theo thói quen dậy sớm, lục lọi thùng gạo một lúc, phát hiện bên trong thậm chí không có nổi nửa hạt gạo. Trong bếp ngoài muối mốc ra thì chẳng còn thứ gì khác. Thật tệ, chủ nhân cô đúng là một kẻ bại hoại. Bước ra ngoài nhà, hít sâu một hơi, đi về phía một căn nhà cũng đổ nát không xa. Bước vào. Võ Tòng, sao dậy sớm vậy? Anh, nhà anh có gạo không? Có thể cho tôi một ít được không? Con tôi tối qua bị sốt cao. Tôi định nấu chút cháo cho nó nhưng tôi không có tiền. Từ Đình bị sốt có sao không? Võ Tòng cảm nhận sâu sắc. Sự sụp đổ của hình tượng đều bắt đầu từ việc vay mượn tiền bạc. Tối qua đi trạm xá khám rồi. Lão Chu kê đơn thuốc, bây giờ không sao nữa. Được rồi, anh chờ chút để tôi đi lấy. Rất nhanh, Võ Hào đã xách một túi gạo nhỏ cùng một miếng thịt nạc đưa vào tay Võ Tòng, đồng thời lấy từ trong túi ra 100 tệ, cũng nhét vào tay Võ Tòng. Võ Tòng, đây là 10 cân gạo với 1 cân thịt nạc này. Anh cầm lấy mà dùng, bổ sung dinh dưỡng cho con bé. Con bé bị sốt, cần được bồi bổ cho tốt. Còn 100 tệ này anh cầm lấy. Bây giờ tôi không có nhiều tiền. Chị dâu bên anh chắc anh cũng rõ. Nhà còn 2 đứa nhỏ phải nuôi. Thực sự không có nhiều tiền. Đợi vài hôm nữa tôi lãnh lương, lúc đó sẽ đưa anh thêm một ít. Vợ của Võ Hào tên là Triệu Mẫn, không thích Võ Tòng lắm. Điều này Võ Tòng hiểu rõ hơn ai hết. Anh, em hiểu mà. Được rồi đi thôi, mau về nấu cháo cho con. Ngồi bên bếp lò, nhìn ngọn lửa bùng cháy giữa bếp. Thần sắc Võ Tòng càng thêm kiên định. Phải cải thiện cuộc sống cho tốt. Ít nhất không thể tệ hại như trước. Ăn 2 bát lớn cháo thịt bằm,
Võ Tòng bưng vào trong nhà. Có lẽ cảm nhận được tiếng động, cô bé mới lờ mờ mở mắt. Bố, con tỉnh rồi, đau con đau không? Không đau nữa. Tử Đình, con ngoan lắm. Nào con nằm đây bố đút cho con ăn. Ngon quá, đây là bố nấu á. Sau này con muốn ăn. Bố sẽ nấu cho con mỗi ngày. Vâng ạ, tốt quá. Vậy bố còn đi nữa không? Không đi nữa, sau này sẽ ở bên Tử Đình mãi. Vâng, bố cũng ăn đi. Chúng ta cùng ăn. Một bát cháo rất nhanh đã bị cô bé ăn sạch vào bụng. Cô bé cũng thỏa mãn ăn. Tử Đình ăn no rồi, nghỉ ngơi cho tốt nhé. Bố đi rồi à? Không đi, bố ở đây với con, ngủ cùng con. Chị dâu, đây là cháo thịt ba me mới nấu. Còn nóng hổi. Lát nữa chị cho Tiểu Di, Tiểu Hiên ăn đi. Em làm gì vậy? Em chỉ dậy sớm nấu chút cháo thôi. Tử Đình tối qua bị sốt cao nhưng giờ đã hạ sốt rồi. Vừa uống chút cháo xong là ngủ. Chị dâu em xin lỗi, chị giúp em trong Tử Đình. Em phải ra ngoài một lúc. Nếu thực sự không được, thì thôi vậy, Võ Tòng cũng đành chịu. Giờ trong làng người mà anh có thể dựa vào không nhiều. Danh tiếng của anh trong làng quá tệ. Chỉ có gia đình anh trai đối xử với anh còn tạm ổn. Tôi biết rồi, lát nữa tôi sẽ qua xem Tử Đình. Khi nó tỉnh dậy, tôi sẽ đưa Tử Đình sang đây. Cảm ơn chị dâu, đều là người một nhà cả. Dù em không nói, tôi cũng sẽ chăm sóc Tử Đình. Nhìn cánh cửa đóng lại lần nữa, Võ Tòng bất lực gãi gãi mũi. Rồi không về căn nhà nhỏ đổ nát của mình. Vương Thẩm, hàu biển này đập thế nào? Võ Tòng, sao cậu lại đến đây? Ha ha. Tôi định ra biển. Xem có kiếm được chút hải sản không? Kiếm chút tiền. Ra biển à? Vậy cậu đến nhầm thời điểm rồi. Hôm nay là chiều cường. Trên bãi biển chẳng có gì để nhặt cả. Dù có rút nước, cũng phải đợi một lúc nữa mới rút. Cậu giờ có ra bãi biển cũng chẳng tìm được gì đâu. Chiều cường à? Đúng vậy, Ngạn Ngữ nói. Mồng 8, 23 sáng tối 2 đầu khô. Mồng 1, 15 giữa trưa ếch kêu. Là nói về thủy triều đấy. Hôm nay là 20 âm lịch. Theo chúng tôi phải đợi đến 9 giờ hơn. Nước chiều mới rút xuống thấp nhất. Nên nếu cậu muốn ra biển nhặt chút đồ, phải đợi một lúc nữa mới được. Cảm ơn Vương Thẩm. Võ Tòng xách xô nước đến bên một tảng đá. Từ từ ngồi xuống quan sát những con hàu bám trên đá. Thứ này không đáng tiền, nhưng bóc lấy một ít cũng không tệ. Không biết bóc hàu có thể cho mình bao nhiêu điểm. Võ Tòng nghĩ đến hệ thống đánh bắt của mình. Chỉ khi kiếm đủ nhiều điểm mới có thể đổi đồ từ cửa hàng hệ thống. Khi Võ Tòng đang bốc hàu, bên tai thỉnh thoảng lại vang lên tiếng bàn tán. Phụ nữ trong làng đúng là cục thông tin. Anh Miêu, cậu xem hôm nay mặt trời có mọc ở hướng Tây không? Hôm nay thằng con trai thứ hai nhà Võ lại đi đánh bắt. Bình thường giờ này, tên này chẳng phải đang ngủ ở nhà sao? Chắc là nghe nói mấy hôm trước, lão Chu bắt được mấy con qua hoàng đế. Cũng muốn kiếm chút tiền chăng? Thằng con thứ hai nhà Võ đúng là đồ ăn bám. Mấy năm trước, tưởng nó có con gái rồi sẽ chuyển tính. Ai ngờ vẫn thế. Đúng là bùn nhão không chết lên tường được. May mà không phải con nhà tôi. Nếu thằng cả nhà tôi mà như nó, tôi đập gãy chân nó luôn. Nói nhỏ chút, nếu bị thằng Võ Tòng nghe thấy, chưa chừng cửa kính hoặc cửa chính nhà cô sẽ bị đập vỡ. Tên đó làm việc chẳng đếm xỉa gì cả. Mấy hôm trước nghe nói nó còn bị nhốt trong đó mấy ngày. Tên đó chỉ ức hiếp trong làng thôi. Ra ngoài thì nhát hơn ai hết. Tôi không có lấy 2 đồng mà còn thích khoe khoang. Nếu không có anh nó, tên này sớm đã chết đói rồi. Nghe tiếng xì xào đứt quãng vọng lại từ xa. Sắc mặt Võ Tòng vẫn bình tĩnh như thường. Trong lòng không có gợn sóng gì lớn. Mới bóc có hơn 1 tiếng đã phồng rồ cả tay. Nhưng cũng được 5 cân hàu. Cũng tăng thêm cho mình 5 điểm. Hàu thực sự bán không được giá. Vất vả hơn 1 tiếng đồng hồ mà chỉ được có 5 điểm. Ôi 5, 7 điểm còn không đổi nổi một sợi dây câu. Xem ra phải cố gắng tiếp mới đổi được lưới và lồng bắt cá.
Lúc này Võ Tòng nhìn ra biển rộng mênh mông trước mặt. Nước triều đang từ từ rút xuống, lộ ra một vùng bùn lầy. Chỗ này chắc có đồ, không biết là ngao hay sò, hoặc là tôm và cá con. Cầm xẻng sắt nhỏ nhẹ nhàng đào xuống lỗ. Võ Tòng bắt đầu lục tìm. Ô ngao hoa. Dù là ngao hoa cũng được, hay là sò trắng cũng đều là loại bán không được giá. Chỉ thấy Vương Hoa hào hứng bắt một con bạch tuộc. Con bạch tuộc kia không ngốc, xúc tu dài to quấn quanh tay Vương Hoa, phùng vẫy hết sức. Ôi cha, chắc phải nặng 2-3 cân. Con bạch tuộc này cũng không nhỏ. Vương Thẩm vận may cũng khá đấy. Đột nhiên Võ Tòng nghe thấy một tiếng động. Âm thanh rất nhỏ, không chú ý nghe kỹ thì khó mà nhận ra. Phun nước kìa. Đây là cá bùn, tiếc quá, không đến 1 cân. Nếu mà đến 1 cân chắc cũng được 3-4 điểm. Cá bùn sống vẫn bán được giá một chút. Thứ này nếu chết rồi thì chẳng đáng mấy đồng. Cá bùn sống khá hiếm. Lúc giá tốt có thể bán tới 30 đến 40 đồng chia cân. Còn nếu chết rồi chỉ có thể bán làm cá đông lạnh. Giá cơ bản ổn định khoảng 10 đồng 1 cân thôi. Võ Tòng, cậu kiếm được gì rồi? Hi hi Vương Thẩm, lần đầu đi đánh bắt không hiểu lắm. Tôi chỉ nhặt được ít ngao. Vừa nãy còn bóc được mấy cân hàu. Vậy là vận may của cậu không tốt lắm. Đánh bắt ven biển coi trọng vận may. Thật may một ngày kiếm được vài trăm vài nghìn. Không gặp may cũng chỉ bóc được ít hàu. Vất vả cả ngày cũng chẳng được mấy đồng. Thôi tôi không nói chuyện với cậu nữa. Tôi về trước đây. Hôm nay vừa hay bắt được 2 con qua hoàng đế. Mỗi con nặng gần 1 cân. Với con bạch tuộc 3 cân này nữa. Nặng quá, Lý Mai. Cậu xem hôm nay tớ bắt được 2 con quả thịt đỏ. Với con bạch tuộc này, tươi ngon thế. Vương Thúy, cô khoe cái gì chứ? Chạy đến đây khoe với tôi à? Tôi chỉ nói chuyện với cô thôi mà. Để tôi xem cô kiếm được những gì nào. Ồ, bóc nhiều hảo thế. Cô định bắt chồng mình làm đến chết à? Ôi, tôi thấy chồng tôi hơi yếu, nên muốn lấy ít cho anh ấy bồi bổ. Lý Mai à, chỉ có hàu thôi thì không được. Còn cần hẹ nữa, nhà tôi cứ ăn hẹ, sao hàu mỗi ngày. Ăn xong là khỏe ra phết. Võ Tòng nghe cuộc trò chuyện của Vương Thúy và Lý Mai. Khóe mắt cũng giật giật. Điều thực sự khắc sâu trong lòng Võ Tòng vẫn là câu nói hẹ sao hàu của Vương Thúy. Võ Tòng, sao trông anh thảm hại thế? Chị dâu, em vừa đi đánh bắt về, không ngờ vận may cũng tạm được. Bắt được một con lươn trắng. Con lươn trắng này cho chị, tối chị nấu cho anh trai với Tiểu Di Tiểu Hiên ăn. Đúng rồi. Tử Đình đỡ hơn chưa? Tử Đình khá hơn rồi, chị vừa cho nó uống thuốc xong. Nó mới ngủ. Con lươn trắng này cậu bắt được à? To thế này, chắc phải đến 2 cân. Vận may hơi khá một chút, vừa hay gặp được thôi. Ngoài bắt được con lươn trắng này, còn kiếm được ít hàu với ngào nữa. Giờ đang nuôi ở nhà. Định tối ăn. Con lươn trắng này tôi không thể nhận. Con lươn to thế này, nếu đem lên thị trấn bán cũng được 180. Anh cứ giữ lấy đi, chị dâu cứ nhận đi. Đừng đem bán. Nấu cho anh trai với Tiểu Di, Tiểu Hiên bồi bổ, ăn vào tốt cho sức khỏe. Chị dâu giúp em trong Tử Đình trước. Lát nữa em sẽ đến đón Tử Đình về. Võ Tòng này, hay tối nay cậu sang nhà ăn cơm đi. Lâu rồi cậu không ăn cơm với anh trai. Được, chị dâu. Lão Lý lấy cho tôi một bao phủ dung vương với một bao tháp sơn. Ồ, không phải Võ Tòng sao? Anh mua thuốc lá à? Nhưng anh phải trả tiền đấy. Với cả 2 chai Coca tối qua lấy của tôi. Anh cũng chưa trả tiền. Tôi biết lần này tôi mang tiền rồi. Anh lấy thuốc lá rồi tính. Được, có tiền là chuyện dễ. Phủ dung vương tỏi 23 tệ. Thất sơn 7 tệ với 2 chai Coca tối qua 5 tệ. Tổng cộng 35 tệ. Được rồi, tôi nghe người ta nói. Sáng sớm nay anh đã đi đánh bắt rồi. Có kiếm được gì tốt không? Chị dâu tôi bắt được khá nhiều đồ ngon. Tối nay còn nhờ tôi mang rượu đến nhà uống. Chị dâu mà lão Lý nói chính là Vương Thúy. Trong làng họ Lý không nhiều, mà nổi tiếng nhất là Lý Què.
vali bán hàng, không kiếm được gì tốt cả. Chỉ bóc được ít hàu và nhặt chút ngao thôi. Chẳng đáng mấy đồng, tôi còn tưởng anh kiếm được món gì tốt. Kiếm được chút tiền còn mua nổi bao phủ dung vương. Tiền này chắc không phải anh trai anh cho đâu nhỉ. Võ Tòng à, không phải tôi nói anh nên kiếm việc gì đó mà làm. Hồi tôi trẻ bằng anh, đã là nhà giàu vạn lượng rồi. Người tốt trong làng không nhiều. Nếu tính kỹ ra, thì lão Lý ở cửa hàng tạp hóa và lão Chu ở trạm y tế đều là một trong số đó. Được, mấy hôm nữa anh đến tìm tôi đi trước đây. Võ Tòng, sao cậu lại đến đây? Hôm nay Võ Tòng đỡ hơn chưa? Đỡ hơn rồi, hôm nay sốt đã hạ gần hết. Vừa nãy chị dâu nói với tôi, uống thuốc xong là ngủ. Lão Chu, tối qua cảm ơn anh. Nếu không có anh, tôi cũng chẳng biết phải làm sao. Sốt hạ rồi là tốt, mấy hôm nay cậu ở nhà nhiều hơn, bầu bạn với Tử Đình, cô bé đáng yêu ngoan ngoãn thế. Cậu cứ để nó một mình ở nhà, nếu mà xảy ra chuyện gì thì đều là tội lỗi. Nếu tôi có một đứa cháu gái ngoan ngoãn đáng yêu thế, chắc tôi sẽ dắt nó bên mình mỗi ngày, không rời nửa bước. Tôi biết rồi, trước đây tôi đúng là hơi khốn nạn, làm người ta ghét thật. Nhưng giờ sẽ không thể nữa. Đúng rồi lão Chu, bao thuốc này cho anh, còn tiền ông, bao nhiêu tôi trả anh trước. Đây đều là chuyện nhỏ. Người không sao là tốt rồi, mấy viên thuốc đó cũng không đáng bao nhiêu tiền. Không cần đâu, chuyện nào ra chuyện đó. Tiền khám bệnh vẫn phải trả chứ. Thôi được rồi, anh đòi tiền thật à? Bao thuốc này coi như tiền khám vậy, tôi nhận bao thuốc này là được rồi. Anh cũng đã lớn rồi, lại còn có con gái, đừng suốt ngày leo lỏng ngoài xã hội nữa. Kiếm một công việc chính đáng mà làm. Nếu thực sự không được, tôi có một người bạn ở thị trấn, nhà hàng hải sản, hay là tôi sắp xếp cho anh vào bếp làm học việc. Làm vài năm học việc xong, sau này biết đâu có thể thành đầu bếp, làm phụ bếp cũng tốt. Ít nhất nuôi sống được bản thân và Tử Đình. Nghe lão Chu nói vậy, khóe mắt Võ Tòng hơi giật giật. Lão Chu, không cần đâu, tôi có dự định riêng. Nuôi Tử Đình chắc không có vấn đề gì lớn. Dự định anh nói không phải là đi đánh bắt chứ? Tôi có nghe nói sáng nay anh đã ra biển đánh bắt. Đánh bắt ven biển kiếm không được nhiều tiền, không phải ai cũng gặp may mắn. Có lúc chỉ là may mắn 1-2 lần thôi. Nếu đánh bắt ven biển dễ kiếm tiền thế, người trong làng đã chẳng bỏ đi làm ăn xa rồi. Được rồi lão Chu, tôi hiểu cả, tôi về trước đây. Sau này kiếm được tiền sẽ mời anh ăn cơm. Em à, con lươn trắng này ở đâu ra thế? Con này chắc phải 2-3 cân. Lươn trắng to thế, mua chắc cũng phải 180 tệ một con. Nhà Võ Hào vốn sống rất chật vật, giờ còn phải giúp Võ Tòng trông nom Võ Tử Đình, lại thường xuyên phải hỗ trợ Võ Tòng. Võ Tòng mang đến lúc trưa nay, nói là để anh với Tiểu Di, Tiểu Hiên bồi bổ. Ồ, Võ Tòng mang đến à? Con lươn trắng này thực sự do nó mang đến sao? Ừ, cả làng đã truyền nhau rồi. Sáng nay Võ Tòng ra biển đánh bắt, con lươn trắng này chính là nó bắt được. Chỉ là người khác không biết thôi. Nó vừa bắt được con lươn trắng này, liền lập tức mang con lươn đến đây ngay. Còn dặn dò tôi nhất định phải làm cho mọi người bồi bổ. Được rồi, con lươn này lát nữa, để tôi nghỉ một lúc rồi mang qua cho Võ Tòng. Không cần đâu, tôi bảo Võ Tòng tối nay sang ăn cơm. Lát nữa chắc nó sẽ đến. Em à, em không thích Võ Tòng lắm à? Đúng là em không thích. Dù sao những chuyện khốn nạn Võ Tòng làm, ai mà thích được chứ, nhưng dù thế nào, nó vẫn là em trai anh, cũng là cha của Tử Đình. Hai anh em các anh cũng lâu rồi không mời ăn cơm cùng nhau. Hôm nay vừa hay có con lươn trắng này, cũng để hai anh em sum họp cho tốt. Em à, cảm ơn em. Lêu lêu. Thôi được rồi, anh mau đi tắm đi, mồ hôi hôi quá. Hôm nay cho phép anh uống rượu nhưng không được nhiều. Tắm xong trông Tiểu Hiên giúp em. Em còn phải xào rau. Đúng rồi, Võ Tòng còn nói sẽ mang 2 món sang. Nhưng mà, em thấy chắc nó cũng chẳng mang được gì ngon đâu. Tên đó hình như chưa bao giờ nghe nói đến nấu ăn. Được rồi, anh đi ngay đây. Nếu em no không đủ đồ ăn, thì lấy miếng thịt trong tủ lạnh ra, xào sơ qua là được. Anh ơi, anh có nhà không? Em đến rồi. Em gái, em đừng chạy. Lát nữa ngã thì sao? Anh sẽ đau lòng lắm. Bố ơi, bố về rồi à? Chú ơi. Tử Đình, chúng ta vào trong trước. Bố đang cầm đồ trên tay. Lát nữa đổ thì không hay. Vâng bố.
Chúng ta vào thôi. Lúc này Triệu Mẫn cũng bước ra. Khi thấy Võ Tòng thực sự mang đến 2 món ăn, ánh mắt cũng lóe lên vẻ không thể tin nổi. Võ Tòng, đây đều do cậu làm à? Chị dâu, mấy món này đều do em làm. Không đúng mà Võ Tòng. Tôi nhớ là anh không biết nấu ăn mà. Trước khi ở bên ngoài một thời gian, tự học sơ qua một chút. Xào ngao hoa, học cũng không phải chuyện khó. Anh ơi, món bố em nấu ngon lắm. Sáng nay bố nấu cháo, em ăn hết một bát lớn. Ồ, cháo thịt sáng nay anh cũng ăn rồi. Ngon hơn mẹ nấu. Chú thực sự biết nấu ăn à? Chú có học một thời gian. Ngon thì sau này chú nấu nhiều cho cháu ăn nhé. Thật à? Thật sự sẽ đủ cho cháu ăn à? Nhưng chú thường không ở nhà mà. Sau này sẽ ở nhà. Chú đã hứa với Tử Đình rồi. Sau này sẽ ở bên Tử Đình. Bố em không nói dối đâu. Anh trai, sau này em sẽ bảo bố nấu đồ ngon cho chúng ta ăn mỗi ngày. Được không à? Được được, Võ Tòng phát hiện ra mình rất thích trẻ con. Ít nhất Võ Tử Đình và Võ Tiểu Hiên hiện tại đều là những đứa trẻ đáng yêu dễ thương, khiến người ta thích vô cùng. Nào nào nào, ăn cơm thôi. Em à, em nói Võ Tòng có thực sự thay đổi không? Hôm nay nó dậy sớm nấu cháo không nói, còn chạy đi đánh bắt nữa. Không chỉ vậy, 2 món nó mang đến hôm nay hương vị cũng khá đấy. So với nhiều đầu bếp ở thị trấn còn ngon hơn. Không biết nó học tay nghề ở đâu. Em cũng thấy Võ Tòng hình như thay đổi hẳn. Không còn lờ đờ như trước. Hôm nay anh thấy không? Nó lại còn chủ động chơi với Tiểu Di, Tiểu Hiên. Đây đều là chuyện chưa từng xảy ra trước đây. Hôm nay nó lại chủ động thân thiết với Tiểu Di, Tiểu Hiên. Đây là chuyện tốt. Dù sao cũng tốt hơn trước kia. Nếu nó thực sự có thể thay đổi tốt, thì bố mẹ dưới suối vàng cũng sẽ an lòng phần nào. Em chưa bao giờ thấy nó như hôm nay. Trước kia tên đó toàn làm chuyện khốn nạn. Làm anh sốt ruột đến mức trở thành nhà thứ 2 của nó. Anh à, em vẫn sợ. Võ Tòng chỉ là thích cái mới nhất thời thôi. Qua mấy hôm nhiệt tính nguội đi, nói không chừng lại biến về dáng vẻ đàn đúm như trước. Đúng rồi, hôm nay Võ Tòng còn lần đầu tiên chủ động nhờ em trông Tử Đình. Tử Đình đứa bé ngoan ngoãn hiểu chuyện. Mấy năm nay toàn bị bỏ mặc, cũng tội nghiệp con bé quá. Hừ, nó mà qua mấy hôm đột nhiên lại biến về như trước. Em đập gãy chân nó. Em chỉ nói suông thôi. Đó là em trai ruột anh mà, anh nỡ sao? Nhưng em vẫn hy vọng Võ Tòng đừng biến trở lại. Nếu mà ổn định được, sau này biết đâu còn cưới vợ sinh con. Anh cũng nghĩ vậy. Em nói tay nghề Võ Tòng tốt thế, liệu có khả năng mở quán ăn nhỏ không? Nếu thực sự không được thì mở quán vỉa hè, đó cũng là chuyện tốt. Ít nhất không chết đói. Chuyện này anh vẫn phải đi hỏi Võ Tòng. Xem ý Võ Tòng thế nào. Giờ nghĩ mấy chuyện đó còn sớm quá, đợi qua mấy hôm xác định Võ Tòng ổn định rồi. Anh hãy đi hỏi ý Võ Tòng. Nghe lời em. Thôi được rồi, mau đi ngủ đi, mai anh còn phải dậy sớm đi làm. Em à, em nói chúng ta có con gái thì sao? Ngoan ngoãn đáng yêu như Tử Đình ấy. Không hay đâu, anh định làm em mệt chết à, mau đi ngủ đi. Võ Tòng, anh xem tôi mang gì đến cho anh này. Đây là tai heo ông của lão Triệu ở thị trấn đấy. Thơm lắm, xịt, nhỏ tiếng chút. Tử Đình đang ngủ. Võ Tòng, tôi có nghe nói hôm nay anh lại đi đánh bắt. Mặt trời mọc ở hướng Tây à? Cút đi, tôi chỉ muốn kiếm chút tiền thôi. Con bé từ nhỏ đến lớn chưa bao giờ được sống tốt. Tôi muốn bù đắp cho nó. Võ Tòng, không phải tôi nói anh đi đánh bắt, kiếm không được nhiều tiền đâu. Tôi thề nếu thực sự muốn sống tốt, thì vẫn phải làm một cái nghề lớn. Tốt nhất là nghề kiếm tiền nhanh. Nghề lớn à? Tôi nói cho cậu biết, trên đời này việc kiếm tiền nhanh đều được ghi trong luật hình sự. Mấy hôm nay cậu không phải đi làm à? Làm chứ. Mấy hôm trước tôi vừa chạy lên thành phố kiếm việc. Có một nhà giàu xây một căn biệt thự. Cần dọn dẹp rác thải xây dựng trong biệt thự. Một ngày trả 160 tệ. Kiếm được 800 tệ. Cũng đủ tôi sống một thời gian. Trước đây tôi còn nói với anh rồi. Chỉ là anh ngại mệt, không muốn đi thôi. Võ Tòng, 300 tệ này cho anh. Cậu cầm tiền lại đi, bây giờ tôi chưa cần. Đúng rồi, dù sao mấy hôm tới cậu cũng rảnh. Mai dậy sớm chút. Cùng tôi đi đánh bắt, hôm nay tôi gặp may. Bắt được mấy cân hàu với mấy cân ngao.
Ngoài ra còn bắt được một con lươn trắng 2 cân. Võ Tòng, anh lại bắt được lươn trắng cơ à? Thứ này là đồ hiểm đấy. Ở bãi biển thường rất khó gặp. Vậy mà anh lại bắt được một con, lại còn nặng 2 cân. Hi hi, chỉ là gặp may thôi. Vợ thằng Lý què. Hôm nay bắt được một con bạch tuộc 3 cân. Với 2 con qua thịt đỏ, tôi có nghe nói, lúc tôi vừa về làng. Đã thấy Vương Thúy, khoe khoang trước cửa hàng tạp hóa. Con mụ đó đúng là cái loa phóng thanh. Chuyện gì cũng để cả thiên hạ biết. Mai 7 giờ sáng cậu đến đây. Tôi nấu chút cháo mọi người, ăn xong rồi đi đánh bắt. Nhà cậu có mấy cái lồng qua không? Sáng mai cũng mang theo, chúng ta thả mấy cái lồng, xem có bắt được qua xanh không. Võ Tòng ca muốn bắt qua xanh. Trừ khi gặp may. Chứ không thì phải ra biển hoặc tìm rừng ngập mặn. Bình thường thả mấy cái lồng qua xuống. Bắt được phần lớn toàn là qua đá. Bán không được bao nhiêu tiền. Không sao, cầm lấy tìm chỗ thả là được. Xem vận may thôi. Dù không có qua xanh, bắt được ít qua đá về ăn cũng được. Được rồi, tôi biết rồi. Lát nữa về tôi sẽ tìm xem. Cha tôi tuy không để lại gì cho tôi, nhưng mấy dụng cụ đánh bắt thì có để lại ít. Không biết còn dùng được không nữa. Võ Tòng, sao anh lại đến nữa? Hôm nay thủy triều không rút sớm thế đâu. Anh muốn đào ngao em là phải đợi một lúc nữa. Vương Thẩm, tôi đến đây chỉ để gặp bà thôi. Hôm qua bắt được 2 con qua thịt đỏ. Định đến đây thử vận may xem sao. Xem có dụ được mấy con qua thịt đỏ về không. Làm gì mà ngày nào cũng may mắn thế. Tôi đến đây cả tháng nay. Cũng chỉ có hôm qua là hơi may một chút. Nhưng mà con qua thịt đỏ béo thật. Hôm qua, người ở bến cảng trả tôi giá 80 tệ một cân. Tôi không bán. Nơi ở nhà, lát nữa định ra chợ bán lấy giá cao hơn. Vậy chúc Vương Thẩm bán được giá tốt. Tôi với Tiểu Lâm đi trước đây. Võ Tòng, bộ dạng Vương Thúy đúng là đáng ghét. Chỉ bắt có 2 con qua thịt đỏ. Mà muốn cả thiên hạ đều biết. Người ta chỉ khoe khoang một chút thôi. Có làm gì mất lòng cậu đâu. Có điều luật nào quy định. Không được phô trương, không được ngạo mạn. Nếu phô trương và ngạo mạn là phạm pháp, thì những việc chúng ta làm trước đây đủ để ngồi tù mấy chục năm rồi. Ha ha, đúng vậy. Võ Tòng, trước đây anh còn ngạo mạn hơn tôi. Nhưng mà Võ Tòng, sao tôi cảm thấy anh như thay đổi rồi? Trước đây anh đâu có thích người trong làng. Đây gọi là trưởng thành. Đây gọi là lột xác tâm trí đã chín chắn. Hiểu không? Không hiểu. Đợi sau này anh có con gái sẽ hiểu. Nếu là con trai thì cút đi. Nhanh lên, bên kia có một mảng rừng đước. Lát nữa ném lồng bát qua ở đó. Xem có bắt được mấy con không? Được, hai người nhanh chóng đến một khu rừng đước. Trước hết bắt đi đâu ở đây? Đập vỡ ốc ra làm mồi nhử. Võ Tòng, ở đây có một ổ ốc lác. Kích thước cũng không nhỏ, con lớn gần bằng ngón chân cái rồi. Đây là lần đầu tôi thấy ốc lác to như vậy. Kích thước thật sự không nhỏ, lấy ít đi. Lấy 1-2 cân. Đập vỡ ra, tối về luộc ăn với rượu. Được, để tôi đập vỡ ít cho anh. Anh lấy thịt ra cho vào lồng bắt qua. Rồi đi đến rừng đước đặt lồng bắt qua. Con quà rất thích ăn thứ này. Đến khi Lâm Ý đặt xong lồng bắt qua quay lại. Võ Tòng đã đào được nửa cân ngao. Anh đặt mấy cái lồng bắt qua. Sao mà lâu thế? Võ Tòng, anh không hiểu đâu. Cha tôi trước đây từng nói với tôi. Đặt lồng bắt qua cũng có kỹ thuật. Không phải cứ đặt bừa trong biển là được. Đặc biệt là muốn bắt qua xanh. Càng không thể đặt tùy tiện. Phải đặt ở chỗ nước hơi cạn một chút. Tốt nhất là đặt ở ngoài hang qua. Tôi vừa nãy chính là đi tìm hang qua. Tìm được 2-3 cái hang. Cuối cùng còn đặt một cái lồng ở rãnh biển. Nhanh lên, giúp đào ngao đi. Ở đây ngao không ít. Chờ lát nữa nước rút xuống. Chúng ta ra phía trước, chắc sẽ có nhiều thứ hơn. Nhanh chóng Võ Tòng cũng phát hiện mấy cái lỗ. Lỗ thở không lớn lắm, nhưng cũng khiến Võ Tòng phát hiện. Ở mấy cái lỗ thở, thò ra một số bộ phận trắng mịn và thon dài. Nhiều lỗ quá, chắc chắn có hàng. Ồ, sò lông. Lại còn bắt được sò lông. Tiểu Lâm, đừng đi tìm qua nữa. Chỗ này toàn là sò lông. Nhanh qua đây đào, sò lông này là sò vua à? Không phải sò vua, chỉ là sò lông bình thường thôi. Cả khu vực này toàn là lỗ thở. Nhanh đào đi, tuy bán không được giá cao lắm, nhưng số lượng chắc cũng không ít đâu. Võ Tòng, đào được cả ổ sò lông này. Đừng nói nhiều nữa, nhanh lên, lát nữa nước lên là chẳng đào được gì đâu. Chỉ trong khoảng 2 tiếng đồng hồ, thùng của 2 người đã chứa đầy ắp sò lông. Ước chừng sơ bộ không đến 20 kg thì cũng phải 17-18 kg cả thùng to đầy ắp sò lông này.
Tiếc là sò lông tuy ngon, nhưng giá cũng chỉ cao hơn Ngao một chút thôi. Nếu mà là sò vua, thì đáng giá bao nhiêu tiền nhỉ? Võ Tòng, nước lên rồi chúng ta về thôi. Đi thôi, bụng cũng đói cả ngày rồi. Chỗ này cách chợ trong thị trấn không xa. Tìm mấy người thu mua hải sản, chúng ta đi xử lý mấy con sò lông này trước. Chắc có thể bán được ít tiền. Bán xong về nhà nghỉ ngơi cho tốt. Tối ăn cơm uống rượu. Võ Tòng, đừng đi mấy chỗ thu mua hải sản đó. Họ toàn xấu tính không à, 1 cân ngao họ thu của anh 3 tệ. Họ bán lại 1 cân là 6 tệ. Sò lông của chúng ta đây không ít. Nếu tự mình bán nhiều thế này, ít nhất cũng bán được 200 tệ. Nếu anh để họ thu mua, chưa chắc chỉ bán được hơn 100 tệ là cùng. Được rồi, vậy chúng ta tự đi bán. Sò lông này là hàng rẻ. Cũng không lo bán không được. Bác ơi, hút điếu thuốc đi, lát nữa bán xong đồ. Bác cho cháu mượn cái cân được không ạ? Được chứ, mấy chuyện nhỏ này. Các cháu vận may cũng khá đấy. Kiếm được nhiều sò lông với ngao thế này. Hi hi, vận may hơi khá một chút. Tình cờ kiếm được ít. Thế nào, bác có hứng thú mua ít không? Mấy thứ này toàn là hoang dã. Đặc biệt là sò lông. Con nào con nấy đầy đặn. Với lại chúng cháu đã rửa qua một lần. Vừa mới lấy lên, tuyệt đối không tanh. Ăn hải sản là trụng tươi mới. Mua về ngâm trong nước muối một lúc. Rồi cho thêm tỏi với ớt xào lên. Uống rượu có thể uống thêm được mấy ly, ha ha. Nghe cháu nói vậy cũng hay đấy. Được rồi, cháu lấy cho bác 2 cân. Vừa hay lát nữa bác dọn hàng. Rồi về nhà bảo bà xã xào cho bác. Tiểu Lâm, lấy túi đựng 2 cân sò lông cho bác. Rau của bác là tự trồng à? Cháu thấy rau xà lách của bác trông ngon quá, không những đầy đặn mà còn xanh mướt. Đúng rồi, toàn là tự tay bác trồng cả. Sao hả cháu trai? Cháu có muốn lấy một ít không? Nếu cháu mua 1 cân của bác tính cháu 2 tệ. Vậy được rồi. Bác cũng lấy cho cháu 2 cân nhé. Thế là buôn bán bắt đầu. Võ Tòng luôn cho rằng, làm ăn ngoài chất lượng phải đạt yêu cầu. Thì quan trọng nhất là dựa vào miệng. Nếu miệng lưỡi khéo léo, thì bán được cả vào trong chùa. Cùng với việc giao dịch thành công đơn hàng đầu tiên, cũng lần lượt có người đến quay hàng của Võ Tòng. Muốn mua một ít sò lông hoặc là ngao. Võ Tòng, xem ra ốc lắc này chúng ta chỉ có thể tự ăn thôi. Thứ này thực sự không có mấy người mua. Cũng chẳng có cách nào khác. Thứ này ngoài một số người lớn tuổi, rất ít người mua. Một người đàn ông trung niên khi nhìn thấy ốc lắc, liền khóa chặt ánh mắt vào con ốc lắc đó. Cậu bán ốc lắc miệng vàng to này thế nào? Ốc lắc miệng vàng? Đây chẳng phải chỉ là ốc lắc to hơn một chút thôi sao? Cậu bé à, cậu không biết đâu. Cái này hơi khác với ốc lắc bình thường. Thứ nhất là kích thước khá lớn. Thứ hai là phần miệng vỏ của chúng có màu vàng. Thịt cũng hơi vàng, tươi ngon hơn. Tuy cũng là ốc lác, nhưng đây thuộc loại thượng phẩm trong ốc lác. Thịt to tươi giòn. Tôi đã nhiều năm rồi không thấy loại ốc lác như thế này. Ông chủ, ốc lác này có ngon như ông khen không? Tôi không thích ăn ốc lác lắm. Thứ này vừa cay vừa đắng. Đâu có vị tươi ngọt. Ốc lác tuy cay đắng, nhưng lại có một hương vị riêng. Nhà thơ đời Nam Tống Hàn Hồ từng nói, chính là về ốc lác. Thịt ốc lác tươi ngon hơi cay, nhưng có mùi vị thanh khiết đặc biệt. Ăn vào giòn mềm, vị ngọt ở cuối. Ông chủ, nếu ông thật lòng muốn mua, thì tôi sẽ rộng lượng. Ốc lác này đều bán hết cho ông. 3 tệ 1 cân. Đây hơn 2 cân một chút. Ông đưa 6 tệ là được rồi. Ồ, 3 tệ 1 cân à? Làm ăn cốt lõi chứ thật thà mà. Tôi vốn định bán 3 tệ 1 cân. Ông chủ đã thích thì tôi bán hết cho ông. À đúng rồi, ông chủ. Ông xem thử mấy con sò lông này, con nào cũng béo mập tươi ngon. Chưa hề ngâm nước, tuyệt đối thật thà. Mua về nuôi vài tiếng đồng hồ. Nhả hết cát rồi xào lên. Vị đó tuyệt vời luôn, những thứ này đều là hoang dã thuần túy. Tôi vừa cùng em trai đi biển bắt về, cậu của là thật thà. Nếu là người khác chắc đã bán giá cao cho tôi. Được rồi, cậu gói hết ốc lác cho tôi. Con sò lông cũng cân cho tôi 3 cân. Được rồi, không cần thối lại đâu. Cậu bán hàng thật thà, rất tốt. Anh kia có vẻ rất giàu nhỉ, con thừa hơn 40 tệ này. Nói không lấy là không lấy luôn. Làm sao tôi biết được, người giàu có nhiều sở thích lạ lắm. Anh, giờ chỉ còn 3 cân sò lông.
Chúng ta thu dọn đi nhé. Không phải anh nói tối nay muốn ăn sò lông sao? Thôi được, vậy thu dọn hết đi. Cảm ơn bác nhé. Chúng cháu về trước đây. Được rồi, cậu bé này có tiền đồ đấy. Sò lông và ốc lác tổng cộng bán được 320 tệ. 160 tệ này cậu cầm lấy. Mỗi người một nửa. Tình cảm không tính toán. Võ Tòng ca, em không lấy tiền này đâu. Anh giữ lấy đi. Vốn dĩ là anh dẫn em ra biển mà. Hơn nữa, bây giờ anh cũng cần tiền. Với lại vừa rồi toàn anh bán hàng. Nếu không có anh, em còn chẳng biết bán mấy thứ này thế nào. Được rồi, đợi sau này kiếm được nhiều tiền, anh sẽ cho em nhiều hơn. Tiền này tạm để anh giữ, anh sẽ nghĩ xem phát triển thế nào. Đợi sau này kiếm được tiền, bảo đảm phần của em sẽ không ít đâu. Lúc đó sẽ mua cho em một căn nhà to. Tiện thể kiếm cho em một cô vợ tốt luôn. Mọi thứ đều nghe theo Võ Tòng Anh nói. Dù sao mạng này của em cũng là Võ Tòng Anh cứu về. Không có anh, em đã chết từ lâu rồi. Đúng rồi anh. Chúng ta có nên mua ít thịt rau về không? Tới gọi Hào ca cùng ăn cơm. Hào ca thấy anh kiếm tiền chắc chắn sẽ rất vui. Ăn xong chúng ta đi mua ít đồ. Ta có sò lông rồi, lúc đó nấu thêm vài món là được. Mà nói Võ Tòng ca, tay nghề nấu ăn của anh từ đâu ra vậy? Chẳng lẽ anh thực sự là thiên tài? Giống trong phim ấy. Thức tỉnh thiên phú thần bếp. Thôi đi, nhanh ăn đi. Ăn xong đi mua ít đồ về. Hai người ăn no uống đã. Cũng xách một túi rau. Đi về hướng làng. Đi khoảng 20 phút. Hai người mới về đến trong làng. Võ Tòng, tôi nghe Vương Thẩm nói cậu lại đi đánh bắt rồi. Có kiếm được gì tốt không? Triệu thúc, chú thấy bọn cháu có vẻ kiếm được của tốt sao? Vất vả cả buổi sáng. Đánh bắt mãi cũng chẳng thành đại sự. Anh xem thằng con nhà tôi kìa. Đã đứng vững chân ở trong thành phố từ lâu. Bây giờ là quản lý của một công ty. Một tháng cũng có hơn vạn tệ. Võ Tòng, con trai như vậy là không có tiền đồ đâu. Triệu thúc, biết đâu một ngày nào đó cháu đánh bắt cũng phát tài. Chuyện này ai mà nói trước được chứ? Triệu Minh ở trong thành phố cũng không tệ. Bao giờ về làng vậy? Em đã mấy năm rồi không gặp nó. Võ Tòng ca, anh không biết đâu. Triệu Minh mấy năm nay đều không về làng. Từ thành phố về làng cũng chỉ mất hơn 40 phút lái xe. Không biết còn tưởng Triệu Minh đi nước ngoài. Mấy năm đều không về một lần. Biết đâu Triệu Minh có việc gì bận. Ngay cả nửa ngày cũng không sắp xếp được. Thôi được rồi, chú, bọn cháu đi trước đây. Hai người cười cười rồi đi về phía nhà. Chỉ để lại lão Triệu đứng đó. Với sắc mặt khó coi. Một mình ngơ ngơ trong gió. Ôi Võ Tòng ca, cả nhà quan này bị tóm gọn rồi. Con đực nặng 2 cân, con cái cũng phải 1,3 cân. Võ Tòng ca, em đã lâu lắm rồi không thấy qua đực to thế này. Trước đây toàn nghe bố em kể. Hồi họ ra biển từng bắt được qua xanh mấy cân. Em còn tưởng họ nói khoác. Không ngờ thật sự có qua xanh to vậy. Bố em không lừa em đâu, có những con qua xanh có thể lớn đến 4-5 cân. Thậm chí có con qua xanh nặng hơn 10 cân. Qua xanh nặng 10 cân cơ à? Lừa người chắc. Vậy chẳng phải to bằng cái chậu rửa mặt à? Nước mình có chỗ gọi là Tam Môn. Ở đó có khá nhiều hộ nuôi qua xanh. Một số cá thể nuôi có thể đạt 4-5 cân. Còn ở nước ngoài có một nơi gọi là Esazalankơ. Qua xanh ở chỗ đó con lớn nhất có thể nặng cả 10 cân. Còn to hơn cả chậu rửa mặt. To vậy mà kẹp phải một cái. Tay chẳng phải đứt luôn à? Sao em biết được? Em có thấy bao giờ đâu, cũng chưa bị kẹp bao giờ. Con này còn là qua sao? Bìn qua lồi ra sưng sưng đỏ. Có thể bán được giá tốt đấy. Võ Tòng ca cứ để lồng ở đây. Trong túi mồi vẫn còn khá nhiều mồi. Mai chúng ta lại đến. Xem có bắt được thêm qua xanh nữa không? Tiếc là chỉ có tổng cộng 4 cái lồng. Nếu có thêm mấy cái lồng bắt qua, biết đâu chúng ta có thể bắt được nhiều qua xanh hơn. Được rồi, nước đá rút xuống. Hai người đi vào bãi biển. Võ Tòng ca, bắt qua xanh to vẫn phải xem vận may lắm. Em lật đá ở bên kia đến cả tiếng đồng hồ. Đừng nói qua xanh. Ngay cả lông qua xanh cũng chẳng thấy. Chỉ bắt được mấy con qua hoa. Đánh bắt là vậy đó. Nếu mà ngày nào cũng bắt được qua xanh, ngày nào cũng bắt được cá lớn, thì còn đi làm thuê nữa. Nhanh lên, đào ít ngao. Chỗ này vẫn có khá nhiều ngao. Đào được ít ngao hoa, ngao trắng cũng bán được ít tiền. Mệt quá, dù sao hôm nay đã bắt được mấy con qua xanh lớn rồi. Đã kiếm được nhiều rồi. Có những thứ khác hay không cũng chẳng sao. Trong đầu Võ Tòng đột nhiên hiện lên một dòng thông báo. Sản xuất nạp năng lượng xong.
Giải phóng trong khu vực nạp năng lượng. Hải sản dưới bùn lầy bãi chiều tăng 30%. Kéo dài trong 1 giờ. Sau 1 giờ, phần thưởng kết thúc. Chú ý, hải sản thu được trong thời gian nạp năng lượng không tính vào thống kê điểm. Anh, bên này, nhanh qua đây. Em phát hiện ra thứ tốt rồi. Ngao dầu này, so với ngao dầu bình thường thì to hơn nhiều. Một con này to gần bằng ngón chân cái của em rồi. Ngao dầu cỡ lớn thường được gọi là vua ngao hoa. Đây đều là hàng tốt. Nhanh tìm xem còn nữa không. Anh, nhiều lắm. Một xẻng xuống là 2-3 con. Chúng ta đụng phải tổ ngao dầu rồi à? Nhanh đào đi, đừng nói nhiều, xem có đào được 10 mấy cân không. Cỡ ở đây cũng không nhỏ thật. Toàn là cỡ lớn thôi. Đúng. Nhanh đào đi, đây chẳng khác nào nhặt tiền. Vận may đến rồi, ai cản cũng không được. Nguyên 1 tiếng đồng hồ. Hai người đều bận rộn điên cuồng. Anh, hình như hết rồi. Phía sau này tuy đào được một ít, nhưng không nhiều như trước. Em thấy cả khu này chắc bị chúng ta đào sạch rồi. Chắc cũng gần hết rồi. Anh, hôm nay phát tài rồi. Ông trời cuối cùng cũng không đùa với anh nữa. Chiếu cố anh một lần, hôm nay vận may cũng thật sự không tệ. Xem tổng cộng kiếm được những gì nào. Trong thùng của em có gần 2 cân quá hoa. 2 cân ngao hoa, còn có ngao dầu. Không đúng, phải gọi là vua ngao hoa. Đào được khoảng 7 cân. Bên em 5 cân ngao hoa. 2 cân ngao trắng. Vua ngao hoa thì kiếm được gần 10 cân. Con có 3 con qua xanh lớn, 2 con qua xanh đực. Một con nặng khoảng 1,2 cân, con lớn nhất nặng đến 2 cân. Con qua còn lại cũng nặng 1,3 cân. Anh, chúng ta đi chợ đi. Cái này tuyệt đối không thể tìm mấy người thu mua. Tìm người thu mua, không chừng ít hơn mấy trăm tệ. Được, đi thôi. Lấy cho anh một điếu hoa thiên hạ. Võ Tổng, tôi biết thằng nhóc anh kiếm tiền rồi. Vừa đến đã muốn hút hoa thiên hạ. Nhưng thuốc này tôi không có. Đừng nói cho tôi, cả làng xung quanh không ai bán hoa thiên hạ vì quá đắt. Hoa tử có đấy, anh có muốn không? Không có hoa thiên hạ, thôi bỏ đi, tôi hút hoa tử là ho. Thế này đi, lấy một điếu bạch tháp. Rồi lấy cho tôi thêm một thùng bia. Tôi có nghe người ta nói, hôm nay anh kiếm được không ít vua ngao hoa. Có để lại ít ở nhà ăn không? Thứ này không dễ kiếm đâu. Sao anh biết vậy? Sao mà không biết được, vợ tôi chiều nay chạy ra chợ mua. 2 con quà xanh đó cũng bán được giá khá tốt. Hôm nay bà ấy thấy hai anh ở chợ. Về là nói với mọi người, các anh kiếm được không ít vua ngao hoa. Vương Thẩm đúng là người nhiệt tình. Tiện thể còn quảng cáo giúp tôi một tí. Thôi anh cũng biết mà. Vợ tôi người này là miệng không kín. Nhưng vợ tôi cũng không có ý gì đâu. Anh đừng để bụng làm gì. Tôi cũng không để bụng, chuyện này giấu không được. Hôm nay chỉ là vận may hơi khá một chút thôi. Mới may mắn kiếm được ít vua ngao hoa. Đánh bắt ở biển này toàn xem vận may. Đúng rồi, tôi nhớ nhà anh có một chiếc xe máy. Cho tôi mượn 2-3 ngày được không? Tôi mỗi ngày chạy ra chợ đi về mất cả tiếng đồng hồ. Anh xem có được không? Anh vừa mở miệng đã đòi mượn xe tôi đi. Anh thấy nhà ai động một tí là cho mượn xe ra ngoài. Tôi trả tiền 5 tệ một ngày, thế nào? Có tôi tự nhả qua lấy. Đây không phải vấn đề tiền nông. Đó là vấn đề vợ tôi. 8 tệ một ngày, dù sao anh cũng để đó không dùng. Anh tự mình cũng không mấy khi đi. Được thằng nhóc, anh còn định cưới vợ tôi cơ à? 10 tệ một ngày, nhiều hơn tôi không lấy nữa. Tôi thà đi bộ còn hơn. Hi hi, thỏa thuận nhé. 10 tệ là anh không cần vợ nữa à? Vợ nào cơ? Con mụ nhà tôi 10 mấy năm trước đã bỏ đi theo trai rồi. Ông bây giờ là một thân một mình. Cũng sống thoải mái tự do. Cái này anh không hiểu đâu. Đợi anh lấy vợ rồi, sống thêm ít ngày nữa là biết. Đúng là phụ nữ 30 giữ như cọp. 40 như sói lang, 50 thì như hổ báo. Thôi, anh nói nếu mà bị mấy bà trong làng nghe thấy. Sớm muộn gì cũng bị lột da. Anh, bia đã để lạnh rồi. Vương Thùy đúng là cái mồm to thật. Chuyện chúng ta kiếm được vua ngao hoa, cả làng đều biết rồi. Thôi, toàn chuyện vặt vãnh. Không cần để trong lòng, em đi rửa rau đi. Anh đi nấu cơm, lát nữa anh cả bọn họ sẽ sang. Lúc này anh cả của Võ Tòng đang ở nhà. Bàn bạc một chuyện. Em à, anh lấy ra gần 5-2 nghìn tệ rồi. Số tiền này chắc là đủ,
Để Võ Tòng mở một sạp hàng rồi nhỉ? Anh à, em thấy 5.000 tệ thì không đủ đâu. Anh nghĩ mà xem, dụng cụ bếp núc các thứ. Nếu muốn mở một quán ăn, chắc chắn phải mua lại một bộ bếp mới. Phải dùng loại bếp lửa mạnh mới được, bếp thường thì lửa không đủ. Ngoài những thứ đó ra, các loại dụng cụ nhà bếp, đĩa bát đũa thìa các thứ cũng cần tiền. Mái che mưa các thứ, làm vậy cũng cần tốn không ít tiền. Chưa kể dầu muối tương giấm, nguyên liệu nấu ăn cũng cần tiền. Tay nghề nấu ăn của chú Út rất tốt, so với nhiều đầu bếp trong thị trấn còn giỏi hơn. Em tin với tay nghề nấu ăn của chú Út. Muốn kiếm tiền vẫn là chuyện khá đơn giản. Điều đó cũng đúng, hơn nữa muốn bày quán, vẫn phải đi đến khu chợ đêm mới được. Nếu không bày bừa ở ven đường, lúc đó lại có đội quản lý đô thị, lại có du côn. Cái này cũng cần không ít tiền. Nhưng bây giờ chúng ta cũng chỉ lấy ra được nhiêu đó, tiền trong nhà thực sự không còn nhiều lắm. Con phải mua sữa bột cho Tiểu Hiên, con phải để dành một ít tiền cho Tiểu Di sau này đi học. Đúng, anh hiểu rồi. Lát nữa anh sẽ sang nói với Võ Tòng, xem cụ thể nó nghĩ thế nào. Nếu nó muốn đi mở một quán ăn, anh sẽ sang bên chú cả vay một ít. Anh định đi tìm Võ Thành à? Người đó thế nào anh cũng biết mà. Hồi trước khi ông ngoại gặp chuyện, nhà họ không giúp đỡ một đồng nào. Mấy năm nay nhà họ càng ngày càng giàu có, nhưng cũng không qua lại với bên mình. Mấy người họ hàng nghèo chúng ta, ông ấy càng ngày càng coi thường. Anh đi tìm ông ấy, chưa chắc ông ấy đã thèm để ý đâu. Anh quên chuyện hồi trước, anh sang nhà họ vay tiền, ăn táng ông bà nội rồi à? Anh bị họ đuổi về thế nào? Nếu không phải nhờ ông Lý ở cửa hàng tạp hóa với ông Chu ở trạm y tế giúp đỡ, chúng ta còn không có tiền để ăn táng ông bà nội. Để anh nghĩ đã. Nếu thực sự không được, đi một chuyến, vay được chút nào hay chút đó. Nếu thực sự vay không được, thì để Võ Tòng đợi 2 tháng. 2 tháng này chúng ta tiết kiệm một chút, chắc có thể góp thêm được 1-2 nghìn nữa. Tốt lắm. Võ Tòng, lúc nào kiếm được chiếc xe máy này vậy? Tôi còn muốn đi theo xem. Có kiếm được chút vua ngao hoa không? Giá của thứ đó không hề rẻ chút nào. Vương Thúy, cô biết họ đi đánh bắt ở đâu không? Làm sao tôi biết được, tôi khuyên các cô vẫn nên thôi đi. Cái ý định đi theo Võ Tòng hưởng lợi ấy. Võ Tòng không phải là người dễ chọc đâu. Tuy sẽ không làm gì các cô, nhưng ăn trộm mấy con gà vịt nhà các cô thì vẫn được. Vương Thúy lời này không giống cô nói ra nhỉ. Đi thôi, không đi nữa là không kịp đi cậy hàu rồi. Đúng rồi, các cô biết không? Vợ nhà ông Triệu già, tối qua lại chạy sang làng bên cạnh. Nghe nói bà ta có một người tình cũ ở bên đó. Chuyện này sao cô biết được? Con vợ nhà ông Triệu già đó, sinh ra đã không yên phận rồi. Nghe nói trước đây không ít lần ra ngoài quyến rũ người khác. Ông Triệu cũng khổ thật. Tự mình đi làm ở ngoài biển. Trên đầu thì đội mũ này đến mũ khác. Tôi chẳng phải là tối qua dậy đi tiểu, thấy vợ ông Triệu già đi ra khỏi làng sao? Tôi còn nghe nói, hôm qua có một người phụ nữ ôm một đứa trẻ, chạy đến nhà ông Triệu già làm ầm ĩ. Nhà ông Triệu nào cơ? Chính là nhà Triệu Đức đó. Thằng con trai làm quản lý ở trong thành phố ấy. Phát tài rồi, không cần cha mẹ nữa. Mấy năm nay không về làng, thằng đó đấy. Người phụ nữ đến nhà họ hôm qua, nhìn cũng chỉ hơn 20 tuổi. Đứa bé ôm trong lòng, không biết là của Triệu Đức, hay là của thằng con trai Triệu Minh nữa. Triệu Đức thì khó có khả năng, mụ vợ nhà ông ta đúng là một con hổ cái. Tôi nghĩ 8-9 phần là của thằng con trai. Ở bên ngoài quyến rũ phụ nữ nào đó. Đàn ông này vừa có tiền là hư hỏng ngay, không có tiền cũng hư. Trước đây Võ Tòng cũng vậy thôi. Không biết từ đâu kiếm ra một đứa con gái. Anh, chỉ có một con qua xanh thôi. Lại còn là con đực chỉ tầm 1 cân. Còn lại chỉ có 2-3 con qua hoa thôi. Kích cỡ cũng nhỏ, có là đã không tệ rồi. Bắt được một con đã coi như vận may lắm rồi. Hai người bận rộn nguyên 2-3 tiếng đồng hồ, cũng chẳng kiếm được thứ gì đáng giá. Thậm chí ngay cả ngao cũng chẳng được mấy cân. Anh, hôm nay vận may cũng tệ quá. Ngay cả qua hoa cũng toàn con nhỏ. Em thả hết lại rồi. Anh thấy cũng được mà. Ít nhất cũng kiếm được một con qua xanh. Con qua xanh này cũng đáng giá 70,8 tệ. Đi thôi. Ra bên đá kia bá ít ốc lác. Anh vừa liếc nhìn rồi. Mấy con ốc lác đó kích cỡ cũng không nhỏ. Bắt được ít con, chắc cũng được 3-4 cân. Lúc đó xem có ai mua không. Nếu gặp được ông chủ hôm trước, ốc lác này có thể bán được không ít tiền. Cũng chỉ có thể vậy thôi. Có còn hơn không mà. Hai người nghỉ ngơi sơ qua một chút,
rồi đi đến chỗ đầm đá đó. Bắt đầu lật tìm. Võ Tổng, anh nói xem Long của chúng ta bắt được bao nhiêu cá nhỉ? Liệu có về tay không? Làm sao anh biết được? Anh vẫn hy vọng có thể bắt được ít cá. Tốt nhất là bắt được mấy con cá mú sao? Thứ đó đắt lắm. Anh, cá mú chỉ nghĩ vậy thôi. Mấy con cá đó thường ở chỗ rạn san hô. Muốn bắt được, chúng ta chỉ có thể thả lồng gần bãi đá thôi. Trừ khi may mắn đặc biệt, chứ không thì rất khó bắt. Tuy cá mú sống ở đáy rạn san hô, vùng nước nông ven biển, nhưng thông thường, cá mú vẫn sống nhiều hơn ở phần đáy rạn san hô. Cá mú bán đắt thế này là vì khó bắt. Đặc biệt là cá mú sao, loại hoang dã 1 cân đã 200,3 tệ. Nếu mà nặng 2-3 cân, thì có thể 300 tệ 1 cân. Anh, có hàng rồi, cá mú sao, cá mú chuột. Còn lại 2 con dưới 1 cân là cá hổ. Anh, phát tài rồi. Mấy con cá trong này đều đắt lắm. Vận may của chúng ta thực sự hơi nghịch thiên. Anh cũng không ngờ đến nỗi anh bắt được. Thế nhưng khi Võ Tổng từ trong lồng cho mấy con cá vào thùng nước, tình huống tăng điểm mà Võ Tổng tưởng tượng trong lòng lại không xuất hiện. Điểm hệ thống của mình vẫn không có gì thay đổi. Chuyện gì thế này? Không tăng điểm à? Chẳng lẽ bị kẹt rồi sao? Võ Tổng, anh sao vậy? Nhanh nhét ít mồi vào đi. Chỗ này đúng là chỗ tốt. Lại có thể bắt được cả mú sao, cả mú chuột. Biết đâu xung quanh còn nữa. Anh biết rồi. Không đúng nhỉ. Qua xanh hơn 3 cân, điểm hệ thống lại có phản ứng. Trực tiếp tăng 105 điểm. Nhưng sao mấy con cá vừa rồi lại không có điểm nào? Thắng chắc Võ Tổng hơi bối rối. Hơi không hiểu. Tại sao cá bắt được trong lồng dưới biển lại không cung cấp cho mình chút điểm nào? Anh, lần này đúng là phát tài rồi. So với vua Nga Hòa bắt được mấy hôm trước, còn đáng giá hơn nhiều. Con cá mú sao lớn nhất kia chắc phải nặng khoảng 2,3 kg. Cá mú sao to thế này đắt lắm. Đừng vui mừng quá, sớm nhanh đi tìm chỗ nuôi mấy con cá này đã. Mấy con cá này sống mới đáng tiền. Chết thì rẻ đi một nửa. Cũng đúng, cưng à. Cưng ngàn vạn lần đừng chết nhanh thế. Nếu cưng chết thì tôi lộ to rồi. Anh, chúng ta không có máy sục khí. Cũng không pha được nước biển. Mấy thứ này rất khó nuôi sống. Làm sao bây giờ, chúng ta mang ra chợ. Không chừng đã chết hết rồi. Hải sản là thứ như vậy đó. Hải sản tươi sống với hải sản chết hoàn toàn không phải một giá. Mang ra chợ bán chắc chắn không ổn. Lúc đó đừng nói là có người mua hay không. Nếu mà bị người ta gom hết mua sạch thì còn đỡ. Nhưng nếu không có ai mua, kéo dài thêm chút nữa, mấy con cá này sẽ chết cứng hết thôi. Anh hiểu. Để anh nghĩ cách. Có cách rồi. Chào anh là Tiền lão bà, em tôi là Võ Tổng. Hôm trước chúng ta có gặp nhau ở chợ hải sản. Chính là quầy bên cạnh ông cụ ấy. Tôi còn bán 3 con quà xanh cho ông. Ông tôi nhớ cậu rồi. Hôm đó bố tôi mua mấy con quà của cậu. Chính tôi đưa tiền qua. Là thế này, Tiền lão bản, hôm đó anh còn nói với tôi, nếu tôi kiếm được hàng tốt gì thì có thể liên lạc với anh. Mà hôm nay tôi vừa kiếm được mấy con cá mú. Trong đó có 2 con cá mú sao, 3 con cá mú chuột và 2 con cá hổ. Vậy thì vận may của cậu cũng khá đây. Cá mú sao với cá mú chuột còn có cả cá hổ, đều là những loài cá không dễ kiếm. Tôi cũng là vận may khá hơn thôi. Tiền lão bản, mấy con cá tôi kiếm được đều không nhỏ. 2 con cá mú sao mỗi con đều nặng khoảng 2,5 cân. Còn mấy con cá mú chuột cũng có cỡ 1,5 cân. Chỉ có 2 con cá hổ hơi nhỏ một chút, nhưng cũng nặng gần 1 cân. Cậu nói 2 con cá mú sao cậu kiếm được đều nặng khoảng 2,5 cân à? Tôi cân qua rồi. Sai số không nhiều. Cậu đang ở đâu? Tôi dẫn người qua lấy. Tôi đang ở bên đường Long Tân trong thị trấn, từ con đường nhỏ bên cạnh siêu thị Tân Phát, trên đường Long Tân. Đi vào vài phút là đến bãi biển đó. Cậu đợi tôi qua lấy. Khoảng 45 phút nữa chúng tôi sẽ đến được.